Mày đi cẩn thận. Mày đi cẩn thận xuống tránh công lông ra nhá. Công lông ô tô đi cẩn thận. Công lông đấy, có nhiều công lông này. Đi xuống cánh đồng chơi được nhưng mà tránh công lông ra. Đi bộ. Đi bộ thôi. Đường ở cả thằng cu kia đổ xe ra đấy. Bộ cho khỏe chân. Không biết thì không biết là biết thì sao biết là cậu. Hôm trước ăn chậu là ăn cả chậu. Cậu. Xe. Cậu đã cắt được nhiều quả hết. Thế cỏ. Để cả. Có đồ lại em gì? Cái hộp này cẩn thận nó rơi vãi, lắp vào không ăn thì lắp vào. Lắp chặt vào. Phạt này. Cậu cắt một lúc ở đồng xe nhỉ. Hết rồi, mai cậu lên cổng việc thôi chừng cậu. Cậu bảo lên gần mắng lỗ đấy. May thì vào đây. Tốt lắm. Còn mấy sao nữa. Lắm bảy cái gì hay lắm mắt. Từ hôm mà ông bà là chưa hết rồi nhỉ? Đâu, hết rồi. Trên lửa Thôi mấy hôm rồi. Mai mới có.
Tu peux prendre ce côté-là, comme ça il n'y a personne. Mưa. Il nous fait tout, le poudre. Đây hello bạn ăn đi. Đây của con đây. Đây bắt xong. Bạn để hai tay ở đây nhá. Để tới nhìn. Tới nhìn. Đẩy đi, kéo lại, đẩy đi, kéo lại. Bạn làm đi. Đẩy đi, kéo lại, đẩy đi, kéo lại, đẩy đi, kéo lại. Đây, chưa được. Đẩy đi, kéo lại, đẩy đi, kéo lại, đẩy đi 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 kéo lại. Đấy, lúc này là mới tròn. Ok. Đấy, em bé cũng làm tròn xe rồi, giỏi quá. Rồi.もうやったんです。はい。わかりました。これ？